Hello, chào mừng đã trở lại với kênh của tôi. Thì rất là cảm ơn bạn đã dừng lại khoảng là mấy giây để xem video này. Thì trong cái video của tôi hôm nay cũng sẽ thực hiện các cái hướng dẫn về điều khiển lắp view cho Arduino. Tuy nhiên tôi cũng muốn xin phép các bạn một vài phút để chia sẻ một cái câu chuyện sau đây. Thì cách đây một tháng tôi có giảng dạy cái môn lập trình C ở một trường đại học. Thì có vài em sinh viên tới hỏi với tôi và nói rằng là: thầy ơi, em năm nay là sinh viên năm thứ 2 rồi, em học nhiều môn thấy cũng khó lắm, mà cái môn của thầy dạy là em đang học mà em thấy khó quá, mà em không biết là cái ngành của em học cái môn này để làm cái gì. Đó, thì mình cũng xin phép chia sẻ như sau. Thì theo định hướng ở các trường đại học đào tạo ngành điện hay là cơ điện tử vân vân, thì sau này những cái hệ thống tự động hóa đó, nó không đơn thuần là chúng ta cắm dây điện cho các cái thiết bị điện, contactor, relay, động cơ quay vòng vòng vậy đâu, đơn giản như vậy, mà người ta sẽ lập trình các cái hệ thống thông minh hơn bằng là gì? Bằng xử lý ảnh, là xử lý ảnh nè, thị giác máy tính, đúng không? Rồi trí tuệ nhân tạo, deep learning vân vân. Thì những cái môn đó là những cái môn là bắt buộc các bạn phải có kiến thức về lập trình C. Do đó là khi mà vô môn đó mà bạn không có biết gì về lập trình C thì các bạn rất là khó mà có thể theo được. Do đó cái môn này, hai cái môn này nó sẽ giúp cho các bạn có cái nền tảng cơ sở để có thể là học các cái ngôn ngữ liên quan đến lập trình thị giác máy tính, xử lý ảnh hay là trí tuệ nhân tạo. Thì để các bạn hiểu hơn, tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn một bài tập về lắp view có sử dụng lập trình C để điều khiển các ngõ ra của Arduino. Mời các bạn cùng theo dõi. Trong bài tập số 5 vừa qua, tôi đã hướng dẫn cho các bạn thực hiện đi xử lý tín hiệu analog để điều khiển các cái ngõ ra của Arduino. Thì trong bài tập này, cái công việc của tôi thực hiện cũng y chang như vậy. Tuy nhiên thì tôi muốn nhấn mạnh cho các bạn rằng là cái việc ứng dụng ngôn ngữ lập trình C ở trong cái hệ thống điều khiển và tự động hóa ha. Thì cái bài tập trước tôi đã sử dụng các cái khối logic để tôi xử lý tín hiệu analog, các hàm cộng trừ nhân chia để tôi đưa ra các cái giá trị nhiệt độ sau khi tôi đọc analog vào, và tôi điều khiển ngõ ra bằng cách là sử dụng các cái khối ha. Rồi thì cái việc mà xử lý cái tín hiệu analog của tôi từ giá trị đọc vào để thành nhiệt độ thì rất là đơn giản, chỉ có một hàng này thôi ha. Còn lại là cái việc mà tôi kiểm tra cái giá trị nhiệt độ để tôi đưa ra các cái điều khiển ha. Thì các bạn thấy là khi các bạn lập trình C thì mình trong cái chương trình này mình chỉ dùng cái đơn giản là cái hàm if và else thôi, đúng không? Rồi mình đã đưa ra cái điều khiển cái ngõ ra rồi. Đó, ví dụ như bây giờ cái code của tôi là gì? Nếu nhiệt độ nhỏ hơn 50, nhỏ hơn bằng 50 thì cái out 1 bằng 1. Ngược lại, nếu cái nhiệt độ lớn hơn 50 và nhiệt độ nhỏ hơn 70 thì out 2 sẽ bằng 1. Ngược lại, nếu nhiệt độ lớn hơn 70 và nhỏ hơn 80 thì out 3 bằng 1. Ngược lại, nhưng nếu nhiệt độ lớn hơn 80 thì out 4 bằng 1. Như vậy, cái code của chúng ta rất là đơn giản. Và tôi chỉ việc là gì? Lấy cái tín hiệu ngõ ra để đi so sánh với mức 0, nghĩa là nếu nó ra mức 1 là sáng ha, thì tôi sẽ kích cho cái ngõ ra của Arduino sáng và kích cho cái đèn trên màn hình HMI sáng, không? Thì bây giờ tôi sẽ demo lại cho các bạn xem cái chương trình của mình hoạt động ha, và tôi sẽ sẽ hướng dẫn cho các bạn từng bước một lấy tín hiệu analog vào và đi xử lý bằng code C ha. Và bây giờ ta sẽ xem cái tôi điều khiển cái biến trở analog đầu vào để thay đổi cái giá trị ngõ ra ha. Rồi, các bạn thấy là khi tôi điều chỉnh cái giá trị analog đầu vào thì nó sẽ xử lý và điều khiển ngõ ra ha. Thì cái việc này tôi đã lập trình bằng cái code C ha. Thì như vậy là các bạn biết là một cái ứng dụng cơ bản của code C rồi trong cái hệ thống tự động hóa đơn giản ha. Rồi thì mình có thể phát triển thêm bằng cách là mình sẽ đưa ra những cái lập trình thông minh hơn ha. Rồi bây giờ tôi sẽ bắt đầu tiến hành các công việc lập trình xử lý tín hiệu analog đầu vào cho Arduino dựa trên lab view bằng code C. Mời các bạn theo dõi. Để cho các bạn dễ hiểu và dễ theo dõi thì tôi sẽ lập trình bài này từng bước một. Các bạn chỉ cần xem video này
thì có thể làm được, không cần phải liên hệ các video trước ha. Thì đầu tiên tôi sẽ khởi động phần mềm LabVIEW và mở một cái dự án mới. Sau đó tôi sẽ lưu cái bài này lại và đặt tên là bài 6N. Rồi sau khi tôi làm xong tôi sẽ đính kèm cái suột của cái bài này với cái phần mô tả của video để các bạn có thể tải về. Về phần cứng của chương trình này, tôi sẽ quay lại phần cứng ha. Thì tôi vẫn sử dụng cái biến trở để đọc tín hiệu vào cho analog. Rồi thì tôi sẽ điều khiển 4 cái ngõ ra relay ha, bằng 4 cái chân là 8, 9, 10, 11. Rồi tiếp theo là tôi sẽ đi xử lý cái tín hiệu analog đọc vào để chuyển thành nhiệt độ và các cái giá trị ngõ ra sẽ tương ứng với nhiệt độ để điều khiển 4 bóng đèn 1, 2, 3, 4 sáng ha. Rồi bây giờ tôi sẽ tiến hành lập trình. Đầu tiên các bạn phải khởi tạo cho tôi một cái vòng loop để cho cái chương trình mình có thể hoạt động liên tục. Rồi các bạn bấm vào đây và create control. Tiếp theo để xử lý tín hiệu đọc tín hiệu analog bằng bộ công cụ Marker Hub, tôi sẽ khởi tạo Marker Hub và lấy ra cái khối open. Rồi tiếp theo là tôi sẽ lấy ra khối close. Rồi tôi sẽ lấy cái khối đọc tín hiệu analog đầu vào Marker Hub, Lineage, Peripheral and Analog. Tôi sẽ lấy cái khối read analog. Tôi sẽ lấy khối này. Rồi bây giờ tôi sẽ nối các cái đường liên suột lại với nhau. Rồi tôi sẽ thiết lập cái ngõ Visa để giao tiếp với Arduino ha. Rồi Visa port. Rồi bây giờ cái vấn đề quan trọng là tôi phải đọc cái tín hiệu từ cái chân analog vào. Thì phần cứng của tôi đấu vào chân A0 thì tôi sẽ khai báo ở đây là chân số 0 ha. Rồi chân số 0. Sau khi đọc xong thì sẽ đưa tín hiệu ngõ ra là điện áp. Thì tôi sẽ tạo ra một cái chỉ thị bằng số để mình theo dõi cho nó dễ ha. Rồi bây giờ tôi sẽ thay đổi cái giá trị tính năng của cái này bằng cách là tôi gõ là điện áp hay là tôi gõ là giá trị đọc analog ha. Rồi tôi sẽ thay đổi kích thước của cái khối này bằng cách vào đây, vào size, vào 36, kích thước 36 và tôi có thể canh cho nó nằm ở giữa bằng cách vào justify và center. Rồi xong cái này ha. Tôi sẽ cho nó nhỏ lại để mình giảm cái vùng lập trình của chương trình cho nó nhỏ, cho nó dễ nhìn hơn ha. Rồi voltage ha, tôi sẽ nối lại và tôi đưa lên trên đây ha. Đây cho ta dễ quan sát. Rồi ngoài cái việc mà đọc để đưa ra con số này thì tôi muốn giám sát bằng một cái biểu đồ analog thì tôi phải tạo ra một cái biểu đồ ha, bằng cách vào silver graph và waveform chart. Tôi sẽ lấy cái khối này ra và tôi sẽ thay đổi đặc tính của cái khối này bằng cách là bấm vào đây ha. Rồi chuột phải property. Rồi có hai cái cần quan tâm, đó là cái plot. Rồi tôi sẽ thay đổi cái đường biểu đồ bằng cách là gì? Tôi sẽ nhấp vào đây, line là cái đường biểu đồ hoặc là point là các cái điểm mà giá trị ha. Thì tôi sẽ thay cái đường này bằng màu đỏ để cho dễ quan sát. Rồi tôi sẽ tăng cái kích thước cái này lên. Rồi các bạn có thể là thêm các cái đặc tính của những cái đường ha, đặc tính của những cái đường, ví dụ như các bạn thêm ngay tại những vị trí giá trị thay đổi thì nó sẽ có những cái ký hiệu mà mình gắn vào ha. Rồi tôi bấm OK. Tuy nhiên có một phần quan trọng là gì? Các bạn cần đưa ra cái scale để cho cái biểu đồ mình có thể quan sát dễ hơn. Thì cái tín hiệu đọc vào của tôi là analog từ 0 đến 5V thì tôi sẽ thiết lập từ 0 đến 5V cho cái trục Y ha. Thì tôi sẽ chọn là time amplitude trục Y ha. Thì ở đây các bạn thấy đặt là giá trị analog, đúng không? Rồi còn ở dưới thì chúng mình có thể để thời gian thôi ha. Thì các bạn nên bấm bỏ auto scale và chọn cái giá trị thấp nhất là 0 và cao nhất là 5 là cái giá trị mà mình đọc được. Thì cái biểu đồ nó sẽ cố định hai cái giá trị này, nó sẽ dịch chuyển trong phần này thôi ha. Còn cái phần mà thời gian thì các bạn có thể để auto scale hoặc là để 0 đến 100 bình thường, không có vấn đề gì cả ha. Rồi bấm OK. Rồi tiếp theo
sau khi chúng ta lấy các cái giá trị để đưa vào đọc cho analog ha, thì chúng ta sẽ tiến hành đi xử lý tín hiệu của analog để điều khiển. Thì bây giờ các bạn quay lại cái phần mà xử lý tín hiệu ha. Thì bây giờ tôi đọc analog từ 0 đến 5V thì mình đã hoàn thành cái khâu này rồi ha, đọc hoàn thành rồi ha. Bây giờ ta sẽ đi xử lý tín hiệu analog bằng cách là gì? Biến đổi cái analog này thành nhiệt độ. Thì cái giá trị giới hạn của analog từ 0 đến 5V và cái nhiệt độ mà giới hạn là 0V tương ứng với nhiệt độ bằng 0, 5V thì tương ứng với cái giá trị nhiệt độ là 100 độ C. Thì tôi phải quy đổi từ analog thành nhiệt độ bằng cách thực hiện cái tam suất ha, analog nhân cho 100 và chia cho 5. Thì bài tập trước tôi đã sử dụng các cái khối logic để tôi xử lý cái này ha. Thì bây giờ tôi sẽ xử lý nó bằng cái code ở trên chương trình mà bằng code LabVIEW ha. Tôi sẽ xử lý bằng cái code C. Đó, thì bạn nào học lập trình C thì mình đã biết cách ứng dụng nó này ha. Bây giờ tôi sẽ đi ứng dụng cái code lập trình C trong cái LabVIEW này. Để có thể lấy lập trình cái code C thì ta phải vào phần structure và chúng ta lấy khối formula node ra ha. Chúng ta sẽ vẽ một cái ô. Thì cái code C của chúng ta sẽ nằm trong cái vùng này. Đầu tiên trong cái khối này nó sẽ có những cái mà chúng ta cần quan tâm, đó là cái input đầu vào, tức là có những cái giá trị đầu vào mình đưa đi xử lý và sẽ có những cái giá trị ngõ ra. Ví dụ như đầu vào mà tôi cần xử lý đó là analog và tín hiệu ngõ ra mà sau khi tôi xử lý xong đó là nhiệt độ và đó là các cái ngõ ra điều khiển để đưa đi điều khiển ngõ ra cho Arduino sáng ha. Thì bây giờ tôi sẽ tạo ra một cái input, đó là cái analog ha. Tôi gọi chữ analog. Rồi, sau khi tạo xong cái này thì nó đòi hỏi chúng ta phải cần kết nối với một cái đường cung cấp cái tín hiệu. Như vậy khi ta đọc analog đầu vào thì sẽ đưa vào cái ngõ này nha. Thì trong đây ta sẽ đi xử lý tiếp tục cái giá trị này. Rồi bây giờ tôi sẽ đi tiếp tục. Khi xử lý analog xong mình sẽ có cái giá trị là nhiệt độ, đúng không? Thì tôi sẽ add ra một cái output là nhiệt độ. Rồi ha. Tiếp tục bây giờ tôi sẽ đi xử lý bằng cách gõ y chang công thức này ha, analog nhân 100 chia 5. Rồi, nhiệt độ sẽ bằng analog nhân cho 100. Chúng ta nên bỏ ngoặc ha cho nó dễ hiểu ha. Nhân cho 100 và chia cho 5. Kết thúc một dòng lệnh thì ta phải thực hiện dấu chấm phẩy ha, y như code lập trình C. Thì đối với những cái biến mà không có input và output ở đây thì chúng ta phải khai báo kiểu dữ liệu là kiểu integer đó ha, float vân vân ha. Bạn lưu ý ha, nếu như chúng ta không có input và output thì chúng ta phải khai báo kiểu dữ liệu của nó. Rồi sau khi chúng ta đã đi xử lý thành nhiệt độ thì chúng ta sẽ so sánh ha. Thì code C của chúng ta chỉ đơn giản là sử dụng hàm if và else thôi ha. Bây giờ mình thực hiện nếu nhiệt độ mà nhỏ hơn 50 độ thì mình sẽ đi thực hiện khối lệnh là cái out 1 bằng 1 chấm phẩy, tức là sau khi kết thúc một dòng lệnh thì chúng ta phải chấm phẩy và dấu ngoặc ha. Rồi cái out 1 này thì chúng ta phải đánh một cái out ra ha, as output, tôi gọi là out 1. Đó, cái out 1 đây là cái giá trị mà chúng ta đọc ra là ha, thì chúng ta sẽ đưa đi điều khiển ha. Tiếp theo ta sẽ lập trình tiếp cho cái hàm kiểm tra tiếp theo là else if nhiệt độ mà lớn hơn 50 và dấu và ha, nhiệt độ nhỏ hơn 80, nhỏ hơn 70 ha, nhỏ hơn bằng 70 ha. Rồi, nhỏ hơn bằng 70 thì out 2 bằng 1 chấm phẩy và kết thúc. Rồi chúng ta chỉ copy lại thôi ha, copy xuống cho nhanh ha. Rồi nếu nhiệt độ lớn hơn bằng 70 và nhỏ hơn bằng 80 thì cái out 3 bằng 1 ha. Rồi tiếp tục ta sẽ lấy y chang như vậy ha. Rồi else is nhiệt độ mà lớn hơn
80 thì bỏ hai cái này đi ha. Nếu nhiệt độ lớn hơn 80 thì out 4 bằng 1. Rồi, như vậy là chúng ta đã xong cái phần đi điều khiển ha. Chúng ta sẽ kiểm tra lại. Nếu nhiệt độ nhỏ hơn 50 thì cái out 1 bằng 1. Nếu ngược lại, nếu nhiệt độ mà lớn hơn 50 và nhỏ hơn 70 thì out 2 bằng 1. Ngược lại, nếu nhiệt độ lớn hơn 70 và nhiệt độ nhỏ hơn 80 thì out 3 bằng 1. Ngược lại, nếu nhiệt độ lớn hơn 80 thì out 4 bằng 1. Rồi, như vậy chúng ta đã xong phần xử lý tín hiệu và chúng ta sẽ đưa đi điều khiển tín hiệu ngõ ra cho Arduino. Rồi, như vậy tôi sẽ lắp 4 cái đèn LED để chúng ta hiển thị giá trị của bốn cái ngõ ra ha. Rồi, ta sẽ thay đổi cái kích thước của nó bằng cách kéo lên và tôi gõ ở đây là đèn 1 ha. LED 1, tôi gọi là LED 1 cho nó dễ ha. Rồi, chúng ta sẽ kéo qua đây, cách thay đổi kích thước của nó bằng cách size 36. Rồi, xong thì tôi copy qua cho nó nhanh. LED 2, LED 3, LED 4. Bỏ cái này. Bỏ cái này. Bỏ cái này ha. Rồi, để cho nó dễ quan sát, chúng ta sẽ cho nó nhỏ lại ha. Rồi, 4 cái LED. Bây giờ xử lý tín hiệu tiếp. Chúng ta có out 1 rồi, chúng ta sẽ có out 2. Out 2. Tiếp tục là out 3. Tiếp tục là out 4. Rồi. Rồi ha. Như vậy là bây giờ nè. Nếu như nhiệt độ nhỏ hơn 50 thì out bằng 1 thì ngõ ra này bằng 1. Đúng không? Thì sẽ so sánh, nếu bằng 1 thì sẽ cho cái mức 1 đi ra cho này sáng ha, tức là true á, so sánh bằng ha, chúng ta sẽ lấy khối bằng ra. Rồi, khối bằng. Rồi và ta sẽ gán ở đây là 1 ha. Số 1. Rồi, ok. Kéo xuống. Rồi. Tiếp tục ta sẽ nối tới cái out 1 này ha. Ra nha. Rồi. Như vậy thì cái khối còn lại tương tự ha, chúng ta sẽ so sánh bằng ha. Rồi tiếp tục mình sẽ nối lại các cái khối này tới cái out ra của nó. Out 2, out 3, out 4 ha. Rồi mình sẽ nối lại cái đường này tới đây. Tức là so sánh cùng với số 1 hết. Rồi, nếu mà số 1 ngõ ra bằng 1 thì sẽ kích cái mức 1 đưa vào cho con LED 1 sáng. Tôi sẽ đưa ở đây ha. Tôi sẽ đưa ở đây. Rồi, LED 1, LED 2, LED 3, LED 4. Không, tôi sẽ nối lại các cái ngõ ra của nó, đưa đi điều khiển ha. 1, 3, 4 ha, xong. Như vậy là xong ha. Rồi, tiếp tục tôi sẽ khai báo các cái khối write ngõ ra cho Arduino ha. Thì ở bài tập số 2 tôi đã hướng dẫn rất là kỹ cái phần đó, các bạn có thể theo dõi lại bài tập số 2 ha. Bây giờ tôi sẽ làm tiếp theo. Vào Marker Hub, vào Linux, Peripheral và Digital Write nha. Tôi sẽ lấy khối write này ra. Rồi, đây là một khối ha, một khối write, một khối. Rồi, tôi sẽ copy cho nó nhanh ha. 2, 3, 4. Rồi tôi sẽ nối cái liên suột lại, các bạn thấy ha. Các bạn thấy là tôi sẽ nối liên suột lại. 1, 2, 3, 4. Đó ha. Rồi, cái giá trị quan trọng chúng ta là cái ngõ ra. Thì cái ngõ ra của tôi đang sử dụng cái ngõ ra là chân số 8, 9, 11 ha. Thì ở đây là tôi khai báo cái DO là chân số 8. Cái DO ở đây là chân số 9. Đây là 10. Đây là 11. Và các cái ngõ ra của điều khiển này sẽ đưa vào cái output cho value của Arduino. Thì tôi sẽ nối cái chỗ này ha, tôi nối thẳng lên đây ha. Cái nghĩa là gì? Khi để so sánh nó xuất tín hiệu cho đèn LED ở đây sáng lên, đồng thời nó sẽ đưa cái mức 1
để kích cho cái ngõ ra của Arduino lên mức 1 ha. Rồi tiếp tục. Rồi tiếp tục ha. Rồi tiếp tục ha. Rồi thưa các bạn, như vậy là chúng ta đã lập trình xong đọc tín hiệu analog đầu vào và đem đi xử lý bằng code C, sau đó điều khiển ngõ ra cho Arduino sáng ha. Cái phần còn lại của chúng ta nữa là gì? Chúng ta sẽ đấu dây cho phần cứng y như sơ đồ mà tôi giới thiệu từ lúc đầu, và chúng ta sẽ kiểm tra xem chương trình mình có hoạt động đúng hay không. Rồi bây giờ tôi sẽ đi nạp chương trình cho Arduino và kiểm tra ha. Rồi sau khi ta xử lý cái tín hiệu xong thì bây giờ tôi sẽ chuyển đổi thêm một cái nữa là tôi sẽ đưa cái giá trị này thành nhiệt độ ha. Rồi tôi sẽ tạo ra một cái khối nhiệt độ. Rồi tôi sẽ sửa thành nhiệt độ. Rồi bây giờ thì cái khối này ha, thì tôi sẽ gắn ở đây để tôi đưa tín hiệu nhiệt độ vào trong cái biểu đồ này ha. Tức là ngõ ra nhiệt độ sẽ xử lý, sẽ đưa ra qua đây và hiển thị ở đây ha. Thì bây giờ các bạn thấy là cái thập phân phía sau nhiều quá thì ta sẽ chỉnh lại ha. Thì bây giờ các bạn thấy ở đây sẽ có cái phần là digit data type ha, display format ha. Cho digit thì chúng ta chỉ cần giảm lại cho một con số thôi ha. Rồi nhiệt độ cũng vậy, ta chỉnh cái digit lại, display digit một con số thôi ha. Ở đây một con số thôi. Rồi bây giờ tôi sẽ khởi động phần mềm Broadcam lên để chúng tôi giao tiếp được cái điện thoại di động ha, và chúng ta sẽ quan sát được cái kết quả của mình ha. Broadcam. Rồi tôi sẽ bật điện thoại và kết nối ha. Rồi như vậy là chúng ta đã kết nối được cái giao diện của màn hình ha. Rồi bây giờ tôi sẽ đi tiến hành điều khiển. Bây giờ tôi sẽ chọn cái cổng cơm. Rồi cổng cổng 5. Rồi tôi sẽ vào Tool, vào Marker Hub, vào Linux Firmware. Và tôi sẽ đi chọn cái module Arduino của tôi, nạp vào. Các bạn quan sát khi nạp code thì trên Arduino sẽ chớp tắt liên tục ha. Rồi finish. Và tôi sẽ cho chương trình hoạt động. Giờ các bạn quan sát ha. Bây giờ hiện nay là nhiệt độ là 50 độ C ha, thì tôi sẽ điều chỉnh nhiệt độ tăng lên để cho các cái đèn thay đổi trạng thái ha. Rồi như vậy là tôi đã hoàn thành bài hướng dẫn chi tiết ngày hôm nay. Tôi hy vọng rằng các bạn có thể làm lại được chương trình đúng ha và hoạt động ha. Bài giảng của tôi hôm nay đến đây là kết thúc. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi.